các bạn, hôm nay mình sẽ làm món bún chả cá nha. Thì cái nước này mình nấu ở ngoài gara rồi. Mình mua một cái đầu cá hồi mà cái loại để nấu lấy nước á. Thì bạn mua cái đầu cá đó với bạn để một cái miếng khóm như vậy nè. Bạn múc cỡ 6 tô nước ha. Rồi cái bạn đợi nước sôi xong cái bạn bỏ cái đầu cá và cái khóm này vô, bạn nấu cỡ 30 phút bạn mới lược nó đi. Rồi cái nó sẽ ra nước như này. Rồi mình lược cái đầu cá và pineapple mình lấy ra bỏ đi thì nó sẽ có cái nước như thế này. Thì trong cái nước này là nó có cái nước của đầu cá hồi và khóm với một chút xíu muối mình bỏ vào. Thì nó có mùi nên mình không có nấu trong nhà được nha. Thì nó sẽ ra một cái nồi nước như thế này. Ok. Thành phần gồm có là khóm ha, cà chua với bí đỏ và bắp cải. Bắp cải mình sắc như vậy, còn cái kia mình cũng sắc nhỏ nhỏ. Thì cái bí đỏ mình mua không có, mình phải đi cái chợ shop quê mình mua cái bí nhỏ của Mỹ đó. Nó có màu trắng chứ nó không được màu vàng. Nếu mà bạn mua được bí của Việt Nam hoặc Korea thì nó ngon hơn ha. Cái bắp cải này nè, mình sẽ bào mỏng nha, bào bằng cái lưỡi dao, bào hai nè, mỏng mỏng vậy để mình làm rau sống nha. Bạn thấy không, nó mỏng thôi. Cái loại này nó mỏng, cái dao này nó vừa cho mình làm mình bào nó nè. Mình sẽ bào cái bắp cải này để mình làm rau sống. Ok. Cho ba thứ này vào trước hết, bí đỏ, bắp cải và khóm vào trước nha. Sau 10 phút bạn cho cà chua vào nha. Bạn sẽ đổ cho cà chua nó vào rồi các bạn nêm cho cà chua vào. Lúc nãy mà mình nấu cái đầu cá đó, mình đã cho vào cỡ lưng cái này một muỗng muối rồi, cho nên bây giờ mình sẽ cho vào đây nửa muỗng bột nêm ha. Cái muỗng súp này, muỗng mà mình nấu canh á, mình cho nửa muỗng bột nêm vào nha. Và mình cho vào thêm nửa muỗng đường giống như vậy nữa. Đây là nửa muỗng đường mình cho vào ha. Khuấy đều nó lên. Chờ cho nước nó sôi là cái nồi, thử đợi coi nồi súp nó có vừa không nha. Mình nêm theo cái thác của mình ha. Nước bắt đầu nó sôi rồi nè, nhưng mà mình thấy nó hơi lạ. Mình cho vào đây cỡ 10 cái hộp của cái gì 10 viên từng phèn ha. Và mình cho vào thêm một muỗng súp, một muỗng mình ăn súp á, cái bột nêm ha, cỡ 1/3 cái này thôi là mình nghĩ là nó vừa rồi. Tại vì mình nãy thấy nó hơi lạ, nó có chua nó mặn, nó ngọt, súp rất là ngon, nó cũng có vị giống như mình nấu canh chua vậy đó. Ok. Bạn để nó sôi cỡ 5 phút sau bạn tắt bếp nha, đã chín rồi. Sau đó mình lấy dầu ô liu á, khử tỏi và ớt màu đổ lên cái nồi súp là nó xong rồi nha. Này, trong này là mình để rau thơm nè ha, rau răm với là ngò rí. Và cái này là cái bắp cải mình bào nè, nó sẽ ra như vậy nè. Tại giờ mình mua giá để lâu quá, xài nó mau hư lắm, cho nên bạn lấy bắp cải bạn làm thành giá cũng được. Đó. Bây giờ mình đi rửa sạch cái rổ rau này ha. Thấy không? Bạn bào mỏng mỏng thôi, đừng có bào dày quá, ăn nó không có ngon. Khi tỏi mình khử tỏi nó đã vàng như vậy thì mình tắt bếp đi nha. Tắt bếp với bạn để qua thì bạn bỏ vào đây một muỗng súp ớt màu nha. Với mình bỏ vô một chút xíu ớt Thái Lan á. Đó, mình trộn á để mình tạo màu cho cái nồi nước á. Không? Bạn trộn đều nó lên rồi bạn đổ vô trong cái nồi nước này là nó sẽ nước bún chả cá nó đã hoàn thành rồi. Đây là nồi bún nước chả cá đã hoàn thành rồi đó. Mình đã tắt bếp và mình đổ
bắt cái nồi nước sôi lên, ha, mình đậy nắp lại cho nước nó mau sôi để mình luộc bún. Đây là cái chả cá kali ha. Nếu mà bạn không có chả cá kali á, bạn mua cái chả cá thắt lát cũng được. Thì bạn về bạn để vô đây cỡ một cái muỗng cà phê bột nêm ha. Mình chỉ thêm một chút thôi, tại vì cái này mình ăn với bún và mình có nước mắm nữa. Một chút bột nêm ha. Rồi bạn sẽ cho vào đây một chút tiêu ha. Rồi mình trộn đều cái chả cá này lên, ok, để mình chiên nha. Nếu có chả cá kali thì tốt, còn không có thì mình mua chả cá thắt lát, nó bán trong chợ Asian á, nó đều có bán chả cá hết, chả cá nào mình xài cũng được. Nước sôi rồi bây giờ mình bỏ bún vào mình luộc nha. Nè, cái bún mà mình ăn hoài mà bạn phải đảo đều nha, không để bún nó dính cục nha. Mình đảo đều, mình luộc nó trong vòng 7 phút nhé. Cái đảo đều nó để cho lên bún nó tơi, không là nó dính cục. Bạn phải đảo đều nha, không nó dính nước nồi á. Đúng 7 phút, xong sau 7 phút thì bạn tắt bếp và xả, đem nó xuống xả nước lạnh nha. Sau 7 phút thì mình tắt bếp ha, mình tắt bếp nó đi rồi mình xả nước lạnh nha. Bây giờ là mình xả nước lạnh là xả cho nó lạnh hết cái bún, xả cho nó sạch cái bún ha. Rồi cái mình bỏ vô microwave. Sau 2 phút bạn bỏ vào microwave, bạn lấy ra ha. Bây giờ mình lấy cái plastic mình ráp nó lại nha, để cho bún nó đừng có bị khô. Bắt đầu mình bắt chảo lên bếp ha. Nó nóng cả cái dầu nó nóng rồi á. Bạn lấy cái muỗng này nè, bạn làm như vậy đó, bạn ấn nó xuống đó, ấn nó xuống, chiên nó như vậy. Bạn làm từng miếng như vậy, bạn lấy cỡ một muỗng của nó được rồi. Này là chả cá kali các bạn, nếu không có thì mình xài chả cá thắt lát cũng được nha. Nó một muỗng các bạn ấn xuống. Mình sợ nó dính á, thì khi đó bạn ấn nó cho nó dầu lên. Bạn chiên một hơi, bạn thấy hai mặt nó đều vàng như vậy là nó chín này ha. Cái mình lấy mình bỏ ra cái dĩa mình để nó kinh á. Tại có mình vừa làm vừa quay cho nên nó không có được đều nha, thông cảm giùm nha. Đó, bạn thấy nó chín đều hai mặt thì bạn lấy nó ra. Ok. Đó, bạn cứ lấy cái muỗng này, đó, bạn để nó xuống, bạn dứt nó xuống, cái bạn ép nó xuống, lấy cái dầu đây bạn ép nó, là nó sẽ ra miếng chả. Là một tay làm một tay quay cho nên nó hơi chụp. Cái nào chín rồi cái bạn lấy ra ha, cái nào vàng hết rồi là bạn cứ lấy nó ra. Ok, lấy bún để ra tô ha. Xong rồi nước nó sôi nè, bạn mới múc nó vô, múc tất cả mấy cái gì của nó lên vô ở tô bún ha. Sau đó bạn bỏ chả cá nó lên ha. Bỏ chả cá lên ha, mới để hành lá lên. Đó là tô bún. Bạn thấy tô bún chả cá nó đã hoàn thành rồi ha. Đây là tô bún chả cá mình ăn kèm với bắp cải bào với rau sống ha, và nước mắm ớt. Ok. Chúc các bạn enjoy, nhớ like and share để xem những video kế tiếp. Thank you so much.